Xin chào các bạn hãy cùng mình tô màu cho bức tranh này nhé. Màu xanh lá cây. Các bạn thân mến, vậy là mình đã tô màu xong cho bức tranh này rồi. Các bạn hãy like video và đăng ký kênh cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.